Hôm nay nè, chúng mình chơi trò ok để đo ích của các bé mèo siêu cute nha. Đầu tiên, kiểm tra bé Pipi ngố tàu nào. Hi hi, nhìn Pipi lầy lội kìa. Trời ơi, đúng là mèo ngốc đáng yêu mà. Hi hi, giờ tới lượt bé Kezamon nha. Kezamon chén đồ đông không ngon lành cành đào luôn. Ha ha ha, ôi mẹ ơi, cười xỉu với mấy bé này luôn á. Hai ngày thì có nhầm nhò gì đâu mà. Nghe đồn mang thai là ngốc 3 năm lận á. Nào, bé Cúc xinh xắn ăn đồ đông khô đi nè. Ô, siêu xịn mịn luôn nè. Ít thể thao kiểu đỉnh của chóp luôn. Mà chính thức lên sàn rồi nè, kiểm tra bé En nào. Các bạn ơi, En ơi, lại đây chơi với chị nè. Ha ha ha, không phải sai đâu bé ơi, thử lại lần nữa nha. Ngoan, En ơi, chị để đồ ăn xuống rồi, lấy đi nè, nhanh lên. Hi hi, trời ơi, đáng yêu muốn xỉu. Thử tay không với bé En xem sao nha. Ha ha ha, cưng quá đi mà.